Voilà, un distributeur donc qui va couvrir l'ensemble du pays du nord au sud. Và bà là cái Hoàng Lan là một nhà phân phối độc quyền từ Nam xuống đến Bắc. Avec des bureaux dans les grandes villes, bien sûr, du Vietnam, Da Nang, Hanoi et bien sûr Ho Chi Minh. Và có những văn phòng ở tất cả những thành phố lớn của Việt Nam, Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh, tất nhiên. Voilà, un distributeur donc qui va couvrir l'ensemble du pays du nord au sud. Và bà là cái Hoàng Lan là một nhà phân phối độc quyền từ Nam xuống đến Bắc. Avec des bureaux dans les grandes villes, bien sûr, du Vietnam, Da Nang, Hanoi et bien sûr Ho Chi Minh. Và có những văn phòng ở tất cả những thành phố lớn của Việt Nam, Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh, tất nhiên. François Xavier Gagnon là tổng giám đốc hải ngoại của tập đoàn Lactalis. Ông sẽ gắn nghĩa với chúng ta nghe một số cái thông tin về tập đoàn Lactalis International. Xin mời ông François Xavier Gagnon. Bonsoir à tous. Xin kính chào tất cả quý vị. Je voulais d'abord commencer par vous dire à quel point nous étions fiers, et moi plus personnellement, d'être ici ce soir au Vietnam. Và trước hết chúng tôi xin nói là chúng tôi biết diễn tả sau cái sự niềm tự hào của chúng tôi được có mặt trong buổi tối hôm nay với tất cả quý vị ở đây. Qui est un pays que j'adore et dans lequel je viens depuis très longtemps. Và cái xứ của chúng ta là một cái nước mà ông rất là yêu mến và ông đã đến đây cũng rất nhiều lần. Je suis d'ailleurs, pour l'anecdote aussi, un grand fan de la cuisine vietnamienne. Donc je suis ravi à chaque fois que j'ai l'occasion de goûter les spécialités de tout le Vietnam, de découvrir des nouvelles choses et je me régale à chaque fois. Và tôi cũng xin thú thật với quý vị là tôi là một fan, một cái người hâm mộ cực kỳ những món ăn Việt Nam. Và cứ mỗi lần có dịp tôi được thưởng thức những món ăn Việt Nam, không phải là chỉ có ở đây mà trên tất cả các nước Việt Nam, thì đối với tôi đó là một cái dịp hết sức là một cái regal, tức là một cái sung sướng được thưởng thức. D'ailleurs, à chaque fois que je vais chez Madame Nguyen, elle n'oublie pas de penser à mon plat favori, le petit cochon de lait rôti. Và mỗi lần tôi đến gặp bà Nương thì bà lại biết là tôi có cái món rất là hấp dẫn. Đối với tôi đó là món heo sữa quay, tôi không thể bỏ qua được. Je voulais d'abord vous remercier tous d'être venus si nombreux ce soir. Và chúng tôi muốn xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã đến đây hôm nay rất là đông đủ. Je voulais remercier Madame Nguyen et la société Honglan pour avoir organisé cette très belle soirée. Tôi cũng xin và tôi cũng xin cảm ơn bà Nương và công ty Hoàng Lan đã tổ chức cái buổi tối tuyệt vời này hôm nay. Et je voulais aussi féliciter et saluer une nouvelle fois Madame Nguyen, qui est un partenaire de longue date du groupe Lactalis et qui est une femme tout à fait hors du commun. Et je dis pas ça parce qu'elle est là, parce que j'ai des clients dans le monde entier, je m'occupe de 120 pays et c'est un personnage à part. Và chúng tôi đặc biệt là cũng xin cảm ơn bà Nương, vì bà là thật sự là một phụ nữ hết sức là đi ra ngoài cái bình thường. Tôi đã phụ trách 120 nước trên khắp thế giới và cũng có rất nhiều công ty đã cộng tác với chúng tôi, nhưng mà rõ ràng là bà Nương là một cái trường hợp tôi nói phải thật sự là hết sức là đặc biệt. Pour arriver ce soir à mettre en place cet accord, j'ai beaucoup souffert. Và để đi đến cái thỏa thuận ngày hôm nay với công ty Hoàng Lan thì tôi đã đau khổ rất là nhiều. J'ai fait beaucoup de réunions. Tôi đã phải họp hành liên miên pendant de nombreuses années. Trong nhiều năm liền. J'ai beaucoup tapé à la porte. Tôi đã phải gõ cửa hết sức nhiều lần. Et comme je disais tout à l'heure à Madame Nguyen, des fois je suis sorti avec beaucoup d'espoir, des fois déçu, mais aujourd'hui je suis très heureux. Và tôi cũng xin nói là thưa bà Nương là thật sự là có nhiều lúc tôi rất thất vọng, có nhiều lúc tôi có nhiều hy vọng lắm, nhưng mà hôm nay thì rõ ràng là đã thành công. Et je sais que ça a été dur pour rentrer, mais ça sera aussi dur pour sortir. Và tôi biết là cái sự công tác của chúng tôi sẽ rất là lâu dài và bền vững, vì bà Nương là một người giữ lời
Bà nói là bà làm và bà làm đến cùng. Và chúng tôi nghĩ rằng là cái sự công tác này á, thì vào thì dễ nhưng mà ra thì hơi bị khó. La société Lactalis avec la société Onglan dans ce partenariat vise un pays pour nous d'Asie qui est un pays prioritaire comme toute la zone Asie. Và cái sự cộng tác giữa tập đoàn Lactalis và công ty Hoàng Lan là chúng tôi phải nói là đây là một cái sự cộng tác hết sức là lớn ở khắp cái vùng châu Á này. Et comme l'a dit Madame Yang tout à l'heure, le Vietnam a la particularité d'être le plus grand pays consommateur d'Asie de fromage fondu, avec une consommation pratiquement 2 fois supérieure à la Chine, par exemple. Và như bà Nương hồi nãy đã nói với chúng ta là Việt Nam là một cái nước mà tiêu thụ phô mai fondue đó. Cái phô mai mà chúng ta biết 8 miếng đó là lớn nhất ở châu Á, và người Việt Nam đã tiêu thụ cái phô mai này với cái số lượng gấp đôi cái sự tiêu thụ ở bên Trung Quốc. Je démarre officiellement aujourd'hui pour le fromage fondu. Vous verrez dans la présentation rapide que je vais vous faire qu'il y a quand même près de 12 ans que nous travaillons avec l'association Onglan au Vietnam, à vendre tous les autres produits de la marque Président, comme le beurre, les fromages, les crèmes. Donc là, c'est le démarrage d'une nouvelle activité, mais qui, comme vous le verrez sur les présentations, est une activité. Và chúng tôi như bà đưa lên trình bày nãy, thật sự ra là cái phô mai này ở đây, cái phô mai 8 miếng nó có mặt từ lâu rồi, nhưng mà hôm nay cái thỏa thuận này mới là chính thức, nhưng mà trước đây chúng tôi đã cộng tác với nhau lâu rồi. Và chúng tôi biết là công ty Hoàng Lan không phải chỉ có cái phô mai này không, còn có những cái sản phẩm khác. Trong cái bài trình bày lát nữa đây chúng tôi sẽ nói sơ qua. Je vais vous présenter rapidement le groupe et le partenariat. Và chúng tôi xin giới thiệu rất mau về tập đoàn Lactalis và cái sự cộng tác trên khắp thế giới. Lactalis est un groupe familial qui a été fondé en 1933 par Monsieur André Beignet. On trouve encore le siège du groupe et qui était la première photo de la première fromagerie de Monsieur Beignet. Chúng ta thấy trên hình đó là cái xưởng làm phô mai của nhà André Beignet, đó là cái đầu tiên hết, cái là cái xuất phát của tập đoàn Lactalis từ đó. Et tous les employés de l'époque, vous voyez, c'était une petite entreprise. Và chúng ta thấy tất cả những cái nhân viên của cái công nhân làm việc ở trong cái hãng sản xuất phô mai đó thì chúng ta thấy là nó rất là thô sơ. Đây là thời kỳ ban đầu. Alors le vrai créateur du groupe, c'est son fils Michel Beignet qui lui a succédé en 1955 et qui a construit le groupe. Và cái người mà nối nghiệp của ông André Beignet, tức là con ông là ông Michel Beignet, đã là lập ra cái tập đoàn hiện nay vào năm 1955. Et il a pris la suite de son père à l'âge de 29 ans, ce qui était très jeune pour l'époque. Và vào lúc đó ông Michel đã kế nghiệp cha vào năm ông mới chỉ 29 tuổi. 29 tuổi lúc đó là một cái tuổi rất là trẻ để mà thành lập một cái tập đoàn như thế. Mais le vrai grand démarrage du groupe, c'est 1969 comme vous voyez ici, avec la naissance de la marque Président qui est maintenant cette grande marque internationale que vous connaissez. Và cái khởi đầu mà thật sự mà lớn lao cho tập đoàn đó là vào năm 1969 khi sinh ra cái nhãn hiệu President, là nhãn hiệu mà có mang tính cách toàn cầu hiện nay. Alors, le groupe a connu une forte croissance au niveau français dans les années 70 en rachetant beaucoup de fromageries dans l'ouest de la France. Donc on avait au début une croissance très régionale qui s'est avérée progressivement plus nationale jusqu'au début des années 80. 1969, comme vous voyez ici, avec la naissance de la marque Président qui est maintenant cette grande marque internationale que vous connaissez. Và cái khởi đầu mà thật sự mà lớn lao cho tập đoàn đó là vào năm 1969 khi sinh ra cái nhãn hiệu President, là nhãn hiệu mà có mang tính cách toàn cầu hiện nay. Alors, le groupe a connu une forte croissance au niveau français dans les années 70 en rachetant beaucoup de fromageries dans l'ouest de la France. Donc on avait au début une croissance très régionale qui s'est avérée progressivement plus nationale jusqu'au début des années 80. Và vào những cái năm mà nó tăng trưởng lớn nhất là vào những năm 70 80, tức là tăng trưởng khi mà tập đoàn này mua lại những cái xưởng làm phô mai ở miền Tây nước Pháp. Rồi sau đó đến khoảng năm 1980 thì người ta đã mua lại những cái xưởng làm phô mai trên khắp nước Pháp, và lúc đó là nó nổi tiếng trên bình diện quốc gia. Alors le début des années 90 jusqu'à
jusqu'à la fin des années 90, c'est le début du développement sur l'Europe de l'Ouest, avec beaucoup de rachats de sociétés en Europe, et vers la fin des années 90, le rachat d'une importante entreprise aux États-Unis. Và cái sự tăng trưởng đó nó rất là ngoạn mục vào những năm 1990 2000, thì có một cái sự phát triển bền vững như thế khi mà người ta mua lại cái sự phát triển nó sẽ diễn ra ở Tây Âu, rồi sau đó đến năm 1990 thì người ta mua lại một cái công ty sản xuất về phô mai lớn ở nước Mỹ. Avec quelques temps après les États-Unis, des développements sur les pays de l'Est et le Moyen-Orient. Và sau khi đã phát triển được. Pour nous une date triste puisque c'est l'année de la mort de Monsieur Michel Beignet, qui était mon ancien patron. Năm 2000 từ trần, và ông đã là sếp của tôi trần năm đó. Et la reprise donc à partir de l'année 2000-2001 par son fils Emmanuel, qui a repris l'entreprise comme son père l'avait fait à l'âge de 29 ans. Và đến năm 2000 sau khi ông Michel từ trần thì con ông là Emmanuel đã lên. Un changement bien sûr stratégique parce que Emmanuel Beignet, en poussant les marques et en le forçant à aller vers des pays ciblés pour atteindre des tailles critiques de développement. Vous avez là sur la carte un petit peu la situation du siège, qui est l'endroit d'origine du groupe où sont nés la famille Beignet, à Laval, dans l'ouest, par rapport à Paris qui est ici. Nếu mà so với Paris thì rõ ràng là cái vùng mà Laval, là cái thành phố Laval là nơi sản xuất, nơi phát xuất của cái tập đoàn Lactalis, nó nằm ở phía tây so với thủ đô Paris. Thì đó là cái trụ sở của cái tập đoàn này. Et alors, vous voyez que l'entreprise est restée encore aujourd'hui une entreprise entièrement familiale. Il n'y a pas d'actionnaires autres que la famille, c'est-à-dire ils sont Emmanuel Beignet, son frère et sa sœur. Và cho đến nay thì chúng ta có thể nói tập đoàn Lactalis là một tập đoàn gia đình, vì tất cả những cái cổ phần ở trong đó đều thuộc về gia đình Beignet, do ông Emmanuel Beignet, anh chị em trong nhà nắm giữ. Actuellement, on a 71 usines en France. Và hiện nay có 71 cái nhà máy ở Pháp. Et 50% de la production laitière en France se situe dans cette région-là. Và 50% cái sản lượng ra thì nằm ở cái vùng mà ông vừa chỉ là phía tây của nước Pháp. Ce qu'on appelle le Grand Ouest. Ça, c'est les implantations de Lactalis aujourd'hui dans le monde. Và đây là cái tình hình chúng ta thấy, đấy là những cái địa điểm mà có cái nhà máy của Lactalis ở trên khắp thế giới. 21 pays donc dans lesquels nous sommes implantés et 127 usines. Donc chúng tôi có 127 nhà máy ở trên 21 nước trên khắp thế giới như chúng ta thấy trên hình. Donc ça, je vous ai dit tout à l'heure, 71 en France et le reste hors de France. Có 71 nhà máy ở Pháp và số còn lại thì ở ngoài nước Pháp. Et aujourd'hui, comme je vous disais, donc la croissance se fait, vous voyez, de plus en plus à l'est. Và chúng ta thấy là trong sự phát triển, và trên hình chúng ta thấy thì cái sự phát triển nó tiến về, càng ngày nó càng tiến về phía đông. On a atteint, vous voyez sur la carte, le Kazakhstan, donc probablement que la prochaine étape sera l'Asie. Và chúng ta thấy là cái về phía đông nhất của cái sự phát triển đó là Kazakhstan, và trong vài năm tới thì chúng tôi nghĩ đó sắp tới sẽ là châu Á. Alors, le groupe est très focalisé sur les questions de qualité et de sécurité alimentaire. Và tập đoàn này rất là quan tâm đến vấn đề chất lượng và cái an toàn vệ sinh thực phẩm. C'est une exigence quotidienne. Đó là cái sự đòi hỏi hàng ngày. Et pour nous, ça passe par la maîtrise du métier, c'est-à-dire ça commence au niveau de la collecte du lait, puisque Lactalis n'est pas producteur, il collecte le lait et le transforme. C'est comme ça qu'est organisé le système français. Và chúng tôi rất quan tâm đến cái việc gọi là đi thu mua sữa đó. Thì thật sự ra Lactalis không phải là nhà sản xuất sữa, mà chúng tôi đi thu gom sữa từ những nhà sản xuất khác. Bon, vous voyez là les éléments importants de la stratégie du groupe, la matière première, le respect de la chaîne de froid, les process industriels, la qualité et bien sûr les hommes, comme disait Madame Young. On ne peut rien réussir dans ce monde-là sans mais même avec tous les ordinateurs du monde, il faut des hommes pour arriver à faire ce qu'on arrive à faire aujourd'hui. Và tất nhiên là chúng tôi phải tôn trọng đến cái quy trình sản xuất, nhưng chúng tôi thấy là cái tôn trọng cái chất lượng của sản phẩm, và tôn trọng chất lượng sản phẩm thì trong cái quy trình sản xuất chúng tôi phải tôn trọng, tức là làm sao chúng tôi phải có cái chất lượng của cái nguyên liệu đầu vào, rồi cái cách làm cho tốt. Nhưng mà cái quan trọng nhất như bà Nương nói hồi nãy đó là
dễ mấy mà công dân cũng không được, mà khó có nhân thì cũng sao, tức là phải có con người, không có con người thì không làm gì được cả. Voilà, alors, juste quelques éléments pour vous situer le groupe, c'est 9,3 milliards d'euros de chiffre d'affaires. Và một vài con số đây cho quý vị thấy là cái doanh số của chúng tôi là 9 tỷ 300 triệu euro. 60% hors de France aujourd'hui. Mà 60% số đó là ở bên ngoài nước Pháp. Le premier fabricant de fromage au monde. Đây là tập đoàn sản xuất phô mai lớn nhất trên thế giới. Le troisième groupe laitier mondial, parce qu'il y a aussi tous les fabricants de yaourts, etc., qui brassent des très grandes quantités. Và chúng tôi là nhóm tập đoàn đứng thứ 3 về sữa trên thế giới. Tất nhiên là trước trên chúng tôi thì có những cái nhóm người ta làm về rau ua gì, thì những cái đó là bán với sản lượng rất là lớn, nên chúng tôi không có cái sản phẩm gì. On collecte actuellement 9 milliards environ de litres de lait, c'est-à-dire qu'on est le deuxième collecteur au monde et on représente environ 15% de la collecte de toute l'Europe. Chúng tôi đã hàng ngày đó, chúng tôi không phải hàng ngày mà chúng tôi đã thu mua được đến 9 tỷ 350 triệu lít sữa, tức là chúng tôi đứng hàng nhì trên thế giới và chúng tôi đã chiếm đến 15% cái việc mà thu mua sữa ở châu Âu. Bon, le deuxième groupe agroalimentaire français. Chúng tôi là nhóm tập đoàn về lương thực thực phẩm đứng thứ nhì ở bên Pháp. Đó là tất cả những cái hoạt động chung của công ty. Avec 38 000 salariés, et là vous voyez donc l'évolution du chiffre d'affaires en France qui a évolué doucement et l'international qui a explosé. Và ở Pháp, tức là cái phần xanh ở bên dưới, rồi cái phần mà đen ở trên đó là cái phần mà trên thế giới, thì rõ ràng chúng ta thấy có sự bùng nổ về nhân viên thu dụng trên thế giới. Donc la marque leader, c'est la marque Président qui représente 1,4 milliard de chiffre d'affaires. On a pour habitude de dire que il se vend dans le monde un produit Président ou il se consomme dans le monde un produit toutes les 20 secondes. Và chúng ta thấy là cái nhãn hiệu đầu đàn của chúng tôi là nhãn hiệu President, và chúng ta thấy có cái con số thương vụ là 1 tỷ 400 triệu euro, và chúng tôi có thể, người ta đã lan truyền là cứ 20 giây thì lại có một sản phẩm President được tiêu thụ trên thế giới. Alors c'est une marque internationale, mais nous restons très attachés à nos racines françaises de fromager. Đây là một cái nhãn hiệu quốc tế thế giới, nhưng mà chúng tôi rất là gắn bó với lại cái nước Pháp. La marque est présente dans 160 pays. Chúng tôi có mặt, cái nhãn hiệu này có mặt trên 160 nước. Elle est le symbole dans le monde entier de qualité et plaisir. Nó là cái biểu tượng cho chất lượng tốt và sự vui thích khi được dùng sản phẩm President. Et elle a à peu près la même signification dans toutes les langues et on peut le lire pratiquement dans tous les pays du monde. Và chữ President thì chúng ta biết là trong mọi ngôn ngữ trên thế giới nó đều có một nghĩa, hoặc là tổng thống hoặc là chủ tịch. Pardon. Vous voyez là la répartition par métier entre les fromages, le lait, les produits secs, c'est la poudre de lait, les crèmes, on fait aussi de la viande et de la poudre infantile. Và đây là chúng ta thấy những cái hoạt động của cái tập đoàn Lactalis, chẳng hạn như là phô mai chiếm 47,4%, rồi nhưng mà người ta cũng có sản xuất thịt, người ta cũng có sản xuất sữa bột, đó là produce sec, tức là cái sữa bột đó, tức là đấy là những cái hoạt động của công ty Lactalis. Alors on vient de racheter peut-être une société que certains de vous connaissent ici, qui s'appelle Celia. On vient de la racheter tout récemment, qui est une marque qui a été présente au Vietnam et au Cambodge. La société vient d'être rachetée à la fin de l'année dernière, donc on est en train de rebâtir la distribution. Và có một cái thương hiệu mà cái đây chúng ta có biết không, là thương hiệu Celia, thì đã có mặt ở Việt Nam và ở Campuchia. Thì cái thương hiệu này chúng tôi vừa mua lại tất cả, và chúng tôi đang thu xếp lại để hoạch định lại cái phương pháp phát hành, tức là phương pháp phân phối là thế nào. Voilà, les répartitions entre l'Europe, la France et les États-Unis. Và đây là cái thị phần của chúng tôi. Et la partie haute qui représente que 9% et qu'on aimerait bien voir grandir grâce à Onglan. Và chúng ta thấy ở châu Âu rồi Pháp rồi đấy, ta thấy, nhưng mà cái phần mà ốt rồi, tức là những nơi khác đó, là chỉ có 9%, mà chúng tôi hy vọng là với Hoàng Lan thì cái chỗ này càng ngày nó càng phình ra. Très rapidement les organisations, donc des filiales dans tous les pays d'Europe. Đây là cái tổ chức của chúng tôi trên khắp châu Âu. Et puis la partie dont je m'occupe, le Moyen-Orient, l'Asie, l'Afrique, Và cái lĩnh vực mà những cái địa điểm mà địa lý mà tôi phụ trách
Ông Rouganou này phụ trách tức là Trung Đông, cái vùng Maghreb, tức là vùng Bắc Phi, vùng châu Á, vùng châu Phi và những cái lãnh thổ ngoài nước Pháp. Et là, on exporte dans tous ces pays. Và chúng tôi đã có mặt trong tất cả những cái nước này. Voilà, on a un bureau pour le Moyen-Orient, un bureau à Dubaï, 4 usines en Égypte, vous voyez. Và chúng ta thấy là ở Trung Đông chúng tôi có một cái văn phòng đại diện ở Dubai, rồi 4 cái nhà máy ở Ai Cập. Une usine en Arabie, une usine en Algérie et une usine en Tunisie. Một nhà máy ở Ả Rập Saudi, một nhà máy ở Algeria và một cái nhượng quyền ở Tunisia. Un bureau en Asie, on a un bureau actuellement à Tokyo, un bureau en Chine. Ở châu Á thì chúng tôi có một văn phòng tại Nhật và một văn phòng tại Trung Quốc. Et je vous annonce un scoop, probablement en 2011, l'ouverture d'un bureau en Asie du Sud-Est. Và rất có thể là năm 2011 chúng tôi sẽ mở một văn phòng tại vùng Đông Nam Á này. En Afrique, on est les leaders des exportations produits laitiers français. On n'a pas de bureau parce qu'on traite tout par des importateurs. Donc là, c'est un très gros marché pour nous aussi. Châu Phi thì lại chiếm cái thị phần rất lớn của chúng tôi, nhưng mà chúng tôi không có văn phòng ở đó, thì chúng tôi làm việc thông qua những nhà nhập khẩu. Nhưng mà châu Phi là tiêu thụ cái sản phẩm chúng tôi rất là lớn. Au Vietnam, bon, il n'y a pas la poudre de lait et vous voyez que la consommation numéro 1, c'était le fromage fondu et il faut l'avouer, jusqu'à maintenant, ça reste encore la vache qui rit leader. Et avec la société Honglan, c'est à ce marché-là prioritairement qu'on va s'attaquer, puisque sur les autres marchés, on est déjà très présent sur le beurre et sur les crèmes. Và đây cái bảng này chúng ta thấy là những cái sản phẩm tươi. Ở đây chúng tôi không có ghi vào cái sữa bột. Thì chúng ta thấy là cái phô mai fondue, cái phô mai mà chúng ta ăn liền đó, cái cục đó thì nó là chiếm cái phần một cái thị phần rất là lớn, và chúng tôi hy vọng là với Hoàng Lan thì sẽ nở tung cái thị phần đó ra nữa. Je tiens à signaler que ce marché-là, c'est principalement la société Honglan qui a créé ce marché, vous voyez, qui a fortement évolué en 3 ans, qui était même quelques années avant à 500-600 tonnes. Donc c'est Madame Young qui a créé complètement ce marché. Donc je pense qu'elle va nous aider à rentrer dedans. Và rõ ràng chúng ta nhìn trên bảng thấy cái thị trường từ năm 2006 năm 2008 có cái sự bùng nổ rất là lớn, và cái này hoàn toàn là do bàn tay của bà Nương. Bà Nương đã làm cho cái thị trường đó, một mình bà Nương đã làm cho thị trường nó tăng trưởng đến mức như thế. Và chúng tôi nói là một năm bà Nương đã tiêu thụ khoảng từ 500 đến 600 tấn sản phẩm của chúng tôi. Alors, sur le partenariat entre Honglan et Lactalis, vous voyez que c'est un partenariat qui a commencé en 1998, où on a envoyé notre premier container de beurre et de fromage. Và chúng ta thấy sự công tác giữa Hoàng Lan và Lactalis đã diễn ra từ năm 1998. Lúc đó chúng tôi đã gửi vài container cho công ty Hoàng Lan. En 1999, la société s'appelait Beignet, comme le nom du fondateur, elle est devenue Lactalis. Và năm 1999 thì cái tập đoàn Beignet, giống tên của cái người mà sáng lập ra, thì đã đổi tên thành tập đoàn Lactalis quốc tế. Et là, pendant 10 ans, on a développé l'activité commerciale et marketing sur tous les produits, sauf le fromage fondu. Và trong 10 năm đó chúng tôi đã làm cái marketing cho tất cả mọi cái sản phẩm khác, nhưng mà không có cái phô mai fondue như chúng tôi làm. Et finalement, après quelques années de souffrance, 10 ans après, en 2009, le démarrage de l'activité avec Honglan. Và sau 10 năm đau khổ thì chúng tôi cái sản phẩm này đã bắt đầu cất cánh nhờ Hoàng Lan. Comme quoi, il faut savoir être patient. Chúng ta phải coi là những cái đam mê như thế nào. Voilà, un distributeur donc qui va couvrir l'ensemble du pays du nord au sud. Và bà là cái Hoàng Lan là một nhà phân phối độc quyền từ Nam xuống đến Bắc. Avec des bureaux dans les grandes villes, bien sûr, du Vietnam, Da Nang, Hanoi et bien sûr au Chine. Và có những văn phòng ở tất cả những thành phố lớn của Việt Nam, Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, tất nhiên. Voilà les produits principaux du partenariat avec Honglan. Le beurre que vous connaissez, les tranches, la crème, les fromages et la grosse boîte de fromage fondu que vous avez là. Và đây là những sản phẩm mà chúng tôi cộng tác với Hoàng Lan. Chúng ta thấy là cái bơ President, chúng ta thấy nó rất là quen thuộc. Rồi cái miếng phô mai cheddar Emmental trong siêu thị chúng ta thấy rất là nhiều của President. Và đặc biệt là cái hộp phô mai 8 miếng President rất lớn như chúng ta thấy đây. En septembre, donc, c'est le lancement du 8 portions président sur le marché vietnamien, avec un packaging en vietnamien. C'était une première pour nous avant d'exporter l'emballage français.
Và đây là cái chiến dịch mà chúng tôi quảng bá sản phẩm President. Đây là lần đầu tiên mà chúng tôi làm cái hộp bằng tiếng Việt Nam. Et on s'est appuyé donc depuis le début septembre sur la force de la société Onglan pour développer des animations, des dégustations un petit peu partout dans le pays. Và nhờ cái sự cộng tác của Hoàng Lan là chúng tôi đã có thể tổ chức những cái buổi giới thiệu sản phẩm, những cái buổi nếm thử sản phẩm tại những thành phố lớn ở Việt Nam. Voilà maintenant le projet de lancement au Vietnam des nouveaux produits qui vont arriver. Vous avez en exclusivité sur vos tables ces nouveaux produits. Donc notre objectif c'est d'amener beaucoup d'innovations. Vachkiri est un très bon produit, mais nous on veut amener des produits nouveaux. Và đây là những cái sản phẩm mà chúng tôi có ý định sẽ tung ra trên thị trường Việt Nam. Chúng tôi cũng xin nhấn mạnh là cái con bò cười La Vachkiri là một sản phẩm rất là ngon, rất tốt. Thế nhưng mà chúng tôi sẽ đưa ra những sản phẩm mới. Voilà, alors pour nous, l'année 2009, c'est une année importante, comme je vous l'ai dit, pour ce démarrage du partenariat. Mais bien sûr, l'année stratégique, ça va être 2010, avec le démarrage ce soir officiellement du partenariat, avec l'objectif de devenir l'un des leaders sur le marché des fondus au Vietnam. Và năm 2009 là một năm quan trọng, là chúng ta đã cộng tác với nhau, nhưng năm 2010 mang tính chiến lược hơn. Thì chúng tôi hy vọng là với cái sự cộng tác này sẽ đưa cái phô mai President 8 miếng trở thành một cái phô mai dẫn đầu trên thị trường của Việt Nam. On veut néanmoins rester l'acteur majeur et le principal fournisseur sur le beurre et les fromages parce qu'on a une image très forte et on appuiera le développement des fromages fondus sur l'image très forte de président en s'engageant systématiquement à fournir des produits de qualité. Và chúng tôi đã dựa vào rất nhiều vào cái nhãn hiệu President này, là một cái nhãn hiệu lớn, và chúng tôi đặc biệt là dựa vào các cam kết của chúng tôi, đó là cam kết về chất lượng. Et à travers justement la société Onglan qui a une distribution très solide, on va pouvoir aller faire plus de proximité, être plus proche des consommateurs, et je vous promets que 2010 sera une année mouvementée pour la marque Président Vietnam. Và nhờ cái sự cộng tác của Hoàng Lan với cái hệ thống phân phối rất là rộng khắp như thế và vững chắc như thế, chúng tôi hy vọng là chúng tôi sẽ làm được rất là nhiều việc kinh thiên động địa và sắp tới trong cái địa phương này. President. Voilà, merci de votre attention. J'espère que ça n'a pas été trop long. Je vous souhaite un excellent appétit. Xin cảm ơn quý vị, và cái bài nói nó rất là dài.